ươm luôn. Cái cuốn đấy. Đồ ăn nhỉ? Cho hành. Đúng không? Đúng đấy. Có môi to ấy, đảo sướng, môi bằng ấy. Ok đảo sướng. Dùng nấm muối chưa? Nhiều lắm, em làm nhiều lắm. Ngon thế. Anh ơi, lên ăn cơm nha. Cơm rang thịt bò xịn như thế phải ngon. Ăn rau củ không? Mà nhiều mỡ bẩn. Cháo của anh ngon. Ăn nhiều rượu đấy. Ăn nào không được. Cá ngon. Cơm này ngon. Được, nấu cơm không ngon.
bán được hết rau không? Có. Thầy á? Thầy. 10 cái. Nhưng mà hôm nay họ nói phải con từ lúc 9 giờ. Em ra không có ai. Có mấy bà mua thôi. Còn phải 4 cái. Luôn cho nó ủi cái phải ngon. Nó ấm này nó nảy nhanh. Ăn đi. Không lạnh nữa hả? Ngon nữa. Ngon. Ăn cái ăn dưa chuột. Ngon. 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 Nó cũng qua đây. Ngon quá. Ngon rồi đấy. Em no chưa? Ngon. Chắc phải 3 bát cơm rồi. Sao mùa này hay nhỉ? Nắng nắng rồi mưa kiểu như mùa hè ấy nhỉ? Ấm rồi mưa. Đây kia què hay sao con? Đây kia què hay sao? Đây bên đây què hay sao? Bê hai tay. Được chưa? Ui chà. Ui chà. Anh ơi. Bố con lên làm việc mà. Cái đá đi. Cái đá đi. Kệ đó không cày được, không cày được, không cày được. Mát rồi. Nóng quá. Đúng quá. Sao con Bó con này lên xe đi. Con lên xe hết. Ta khẩu lên thô oi hơn đấy. Hả?
con để trong gan bầu, gan bí, gan bầu, gan miết. Ở đất phần đây một kia ấy. Con biết bơi rồi. Chỗ sâu con bơi. Lúc nãy trước chưa ấy, bà cũng bơi chỗ sâu. Xong rồi. Ăn. ngọt nhiều đấy vừa cũngเป็นอยู่เลยอ่ะจะบอกลูกเขา Chắc chừng ra đi mẹ. Đấy. Chắc chừng ra đi. Làm mẹ cào không thế. đổ ra hàng là cái này nằm có lô ồ có tài sản của chưa phố như này là hiểu được Năm mới bác Đến mình được, xì đến được. cả mới cho bác ấy còn mua nhiều thì chỉnh cho bác ấy thôi nhé. Được nữa rồi. Nào. Này cắt đi nó lại mọc lọc lên mà trồng lại ấy.